Đèn đứng trên bờ rất là cao rồi các bạn xem. DC60 cao, chạy tốc độ luôn nè. Cột lúa liên tục không nghỉ đâu, lúa lượng từng lung trúng các bạn. Đây là lúa đại 8. Lúa Tiên Bịch, Vĩnh Hưng, Long An. Khu của ta Rồi 60 thì hàm có 1,8 m thôi, 40 hàm 2 m. Thùng bằng nhau. Nếu một thùng bằng nhau hàm ngắn hơn, cắt lúa chậm hơn, thì lúa vô cái sàn lúa thì nó ít hơn, sàn sạch thôi. Đấy. Vậy thì nông dân phải tích 60 cắt hơn là 70. Nó xài sạch lúa hơn, đỡ ra lúa. Chuỗi cắt phải 70 để cắt nhanh hơn. Dòng cắt là hơn 2 tấc nè.
tắt. Cho mười nhân ơi. Ôi người là tôi hàm thôi. Đứng mà chạy cũng nữa. Để người mà lại chắc chắn nó sẽ mạnh hơn như vậy. Các anh chậm cho tài xế mình xử lý qua những cái cua giống như vậy quay đầu. Rồi hết cuồng luôn, cuồng kia nó không còn nhiều. Hai đường lên xuống rồi. Có 10 là cuối. Cuối là 2,4. Còn 2,4 là không sức của tàn. Anh chủ máy nói vậy. Không đúng rồi bạn chia sẻ thêm nha. Cuồng kia các bạn. Rồi, chào tạm biệt các bạn nha. Cảm ơn các anh chị các bạn rất là nhiều.
thì mình ở xã cái việc biên giới. Đó là cái loại chuông kia.